Xin chào các bạn. Bạn đã bao giờ nghe về một tiểu bang ở Mỹ gần như bị thời gian lãng quên, nơi cuộc sống không vội vã, không ồn ào và rải rác khắp nơi là dấu tích của những thị trấn bỏ hoang, các hầm mỏ cũ cùng nhà ga đổ nát. Ở một đất nước vốn nổi tiếng với nhịp sống hiện đại và sôi động, vẫn còn tồn tại một vùng đất như thế, và đó chính là Montana, nơi từng là vùng đất hứa cho hàng nghìn người mang theo giấc mơ đổi đời. Từ những năm 1860, dòng người đã đổ về đây trong cơn sốt vàng cũng như khai thác các mỏ khoáng sản, để rồi dựng lên các thị trấn như Bannack hay Garnett. Ở đó, các quán rượu, khách sạn và cả nhà hát đã nhanh chóng mọc lên trong vài tháng. Nhờ vậy mà Montana lúc này được ví như biểu tượng của giấc mơ Mỹ, với sự táo bạo, sôi động và đầy hy vọng. Nhưng sau đó, khi khoáng sản cạn kiệt thì mọi người cũng tìm cách rời đi, kéo theo làn sóng rút lui của các doanh nghiệp, và Montana dần chìm vào tĩnh lặng. Hiện nay đây là tiểu bang lớn thứ tư của nước Mỹ với diện tích 380.800 km2, nhưng chỉ có hơn 1.137.000 cư dân sinh sống. Với mật độ khoảng 3 người trên 1 km2, thì Montana chính là tiểu bang có mật độ dân số thấp thứ 3 cả nước, chỉ xếp trên Alaska và Wyoming. Vùng đất này hiện diện như một khoảng lặng hiếm hoi giữa thế giới náo động, nơi mà con người dường như chưa kịp lấp đầy không gian và ký ức thì chưa kịp tan biến. Vậy liệu nơi đây có thực sự bị bỏ hoang hay chỉ là đang đợi ai đó lắng nghe và kể câu chuyện của mình? Các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu qua video ngày hôm nay nha! Địa lý phức tạp, khí hậu khắc nghiệt. Thuộc viễn Tây của nước Mỹ, Montana giáp với Idaho ở phía Tây và Tây Nam, Wyoming ở phía Nam, Bắc Dakota và Nam Dakota ở phía Đông, cùng các tỉnh Saskatchewan, Alberta và British Columbia của Canada ở phía Bắc, khiến nó trở thành tiểu bang duy nhất giáp với 3 tỉnh của Canada. Với biệt danh là Big Sky Country, nghĩa là xứ sở bầu trời rộng lớn, tiểu bang này nổi tiếng bởi những vùng trời cao rộng, thảo nguyên mênh mông và dặng núi hùng vĩ. Tuy nhiên đây lại là một trong những nơi có mật độ dân số thưa thớt nhất cả nước. Trước hết, xét về đặc điểm địa hình thì Montana là tiểu bang có địa hình bị chia cắt mạnh, nơi dãy Rocky chạy dọc toàn bộ phần phía Tây, tạo nên hơn 130 dãy núi lớn nhỏ. Địa hình gồ ghề, nhiều vực sâu, thung lũng hẹp và đèo dốc đã gây khó khăn cho việc đi lại. Còn phần phía đông nằm trên đại bình nguyên, dù bằng phẳng hơn nhưng lại là đất cổ tích tụ, nghèo dinh dưỡng, dễ xói mòn và khó trồng trọt nếu không có hệ thống thủy lợi quy mô lớn. Thêm vào đó, đường phân chia lục địa Bắc Mỹ cắt ngang tiểu bang từ Bắc xuống Nam đã tạo nên hai vùng địa lý với khí hậu đối lập rõ rệt. Đó là phía Tây ẩm hơn và có mùa sinh trưởng dài, còn phía Đông lại khô hạn, đất xấu và khó khai thác hiệu quả. Tiếp nối những thách thức về địa lý thì khí hậu khắc nghiệt cũng là một rào cản lớn khiến Montana khó thu hút dân cư. Tiểu bang này mang đặc trưng của khí hậu lục địa với mùa đông kéo dài và cực kỳ lạnh, còn mùa hè thì ngắn ngủi, khô nóng và thiếu ổn định. Biên độ nhiệt ở đây thuộc hàng lớn nhất nước Mỹ, thậm chí là hiếm thấy trên thế giới. Nhiệt độ thấp nhất từng ghi nhận là âm 56,7 độ C tại đèo Rogers vào năm 1954 và có thể lên đến 47,2 độ C tại phía đông như Glendive. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Montana còn thường xuyên hứng chịu những trận bão tuyết dữ dội với độ dày tuyết có thể lên đến 2 mét ở những nơi như East Glacier Park. Mặc dù đôi khi có những cơn gió Chinook hoặc gió phơn thổi qua giúp làm dịu đi cái lạnh mùa đông, nhưng chúng chỉ xuất hiện ở một vài vùng nhất định và không diễn ra đều đặn. Ngược lại, gió mạnh lại là hiện tượng thường xuyên, điển hình như tại Livingstone, qua đó càng làm cho mùa đông thêm phần rét buốt. Lượng mưa trung bình tại Montana chỉ khoảng 380 mm mỗi năm và phân bố không đều. Khi các sườn núi phía Tây có thể nhận trên 2.000 mm mưa mỗi năm, thì nhiều nơi ở phía Đông còn không đến 200 mm. Điều này làm cho nông nghiệp không thể phát triển rộng nếu thiếu đầu tư lớn vào thủy lợi. Không chỉ gây bất lợi cho sản xuất, khí hậu còn ảnh hưởng mạnh đến sinh hoạt của con người. Việc mùa đông quá dài và lạnh đã đẩy chi phí năng lượng lên cao, còn mùa hè thì lại không đủ dài để trồng nhiều loại cây. Hệ quả là việc sinh sống lâu dài tại đây trở nên không dễ dàng với phần lớn dân cư. Về mặt phân bố dân số thì tình hình cũng phản ánh rõ ảnh hưởng của tự nhiên. Khác với nhiều nơi có điều kiện khí hậu tương tự, khi cư dân thường tập trung ở các vùng đồng bằng dễ tiếp cận thì Montana lại có một nghịch lý. Cụ thể thì phía Tây với địa hình gồ ghề hơn nhưng là nơi có khí hậu dễ chịu và nguồn tài nguyên dồi dào như gỗ, nước ngọt và khoáng sản, nên đã sớm trở thành vùng định cư chính và chiếm đến 71% dân số, tức là khoảng 807.000 người. Trong khi vùng phía Đông bằng phẳng hơn lại chỉ có 29%, tương đương với 330.000 người.
Ngoài ra, lịch sử khai phá cũng góp phần tạo nên sự phân bố này. Trong thập niên 1860, cơn sốt vàng đã kéo hàng nghìn người đổ về các mỏ vàng ở Helena, Butte, Virginia, nằm sâu trong dãy núi Rocky. Tiếp đến là sự phát triển của đường sắt Bắc Thái Bình Dương vào thập niên 1880, kết nối miền Tây Montana với các trung tâm kinh tế khác đã thúc đẩy hình thành các đô thị lớn như Missoula, Bozeman, Kalispell và thủ phủ Helena. Những trung tâm này không chỉ phát triển nhờ tài nguyên mà còn nhờ các trường đại học, bệnh viện và ngành du lịch, đặc biệt với sự hiện diện của các công viên quốc gia như Glacier và Yellowstone. Trong khi phần phía đông, dù rộng lớn, lại không có nhiều lợi thế về khí hậu, đất đai, giao thông và cả lịch sử định cư. Khu vực này còn từng là vùng tranh chấp dữ dội giữa quân đội Mỹ và các bộ tộc bản địa như Lakota Sioux, Cheyenne và Crow trong thế kỷ 19, với những trận chiến khốc liệt như trận Little Bighorn năm 1876, khiến các khu định cư lớn gần như không thể hình thành trong thời gian dài. Cho đến ngày nay, mặc dù thành phố Billings ở phía đông là vùng đô thị lớn nhất tiểu bang với 129.531 người, nhưng phần còn lại vẫn chủ yếu là các cộng đồng nông nghiệp thưa thớt, sống rải rác trên các trang trại rộng hàng trăm hecta. Hơn nữa, sau khi trữ lượng khoáng sản cạn dần và ngành khai thác suy yếu, nhiều thị trấn từng sầm uất nay đã rơi vào cảnh hoang tàn khi người dân lần lượt rời đi để tìm kiếm cơ hội ở nơi khác. Sự rút lui của ngành công nghiệp từng là trụ cột kinh tế đã để lại những thị trấn ma trên bản đồ Montana. Trong bối cảnh đó, khí hậu khắc nghiệt và địa hình bất lợi tiếp tục là lực cản lớn khiến tiểu bang này khó thu hút làn sóng dân cư mới, đồng thời kìm hãm đà tăng trưởng dân số suốt nhiều thập niên qua. Nền kinh tế đơn điệu. Bên cạnh điều kiện tự nhiên khắc nghiệt, sự đơn điệu trong cấu trúc kinh tế cũng là một nguyên nhân sâu xa làm cho Montana duy trì quy mô dân số chưa tương xứng với diện tích lãnh thổ. Tính đến năm 2024, GDP của tiểu bang đạt khoảng 76 tỷ đô la Mỹ với mức bình quân đầu người là 66.828 đô la Mỹ. Cơ cấu kinh tế của họ chủ yếu xoay quanh nông nghiệp, chăn nuôi, lâm nghiệp, khai khoáng và năng lượng, những lĩnh vực có mức độ tự động hóa cao và tạo ra ít việc làm hơn so với các ngành công nghiệp hiện đại. Tại phía đông là các trang trại ngũ cốc khô hạn và đồng cỏ chăn thả trải dài, còn phía tây tập trung vào khai thác gỗ và khoáng sản quý như vàng, đồng và hoạt thạch. Ngoài ra, các nhà máy nhiệt điện, thủy điện và lọc dầu dù duy trì sản lượng ổn định, nhưng vì phần lớn nguyên liệu được xuất khẩu ở dạng thô, nên hoạt động chế biến công nghiệp trong tiểu bang vẫn còn mờ nhạt. Trong năm 2024, các lĩnh vực dựa trên tài nguyên cũng đang gặp khó khăn khi thu nhập từ khai khoáng giảm gần 190 triệu đô la Mỹ do việc đóng cửa mỏ Sibanye Stillwater, đồng thời nông nghiệp và lâm nghiệp cũng chịu những ảnh hưởng tiêu cực. Mặc dù khu vực dịch vụ, nhất là du lịch, y tế, giáo dục và công nghệ đã có những bước phát triển trong những năm gần đây, nhưng vẫn chưa đủ để tạo ra bước ngoặt cho toàn bộ nền kinh tế. Nhất là khi không có bất kỳ tập đoàn lớn nào đặt trụ sở chính tại Montana, khiến cơ hội việc làm trong các lĩnh vực công nghệ cao và dịch vụ chuyên sâu trở nên cực kỳ hạn chế. Bên cạnh đó, với mức lương trung bình hàng năm ở đây là khoảng 56.202 đô la Mỹ, thấp hơn nhiều so với các tiểu bang phát triển như California hay Washington, trong khi chi phí sinh hoạt lại không hề thấp do tình trạng thiếu cơ sở hạ tầng, dịch vụ y tế và giáo dục chất lượng cao, nhất là ở các vùng nông thôn rộng lớn. Dù thu nhập bình quân đầu người năm 2024 là 39.842 đô la Mỹ, tăng nhẹ 1,2%, nhưng vẫn thấp hơn so với mức trung bình của cả nước và chỉ bằng một nửa tốc độ tăng của năm 2023 với 2,3%, còn thu nhập trung bình hộ gia đình chỉ đạt 94.544 đô la Mỹ, thấp hơn 14% so với mức trung bình toàn quốc. Bên cạnh đó, tỷ lệ hộ nghèo, đặc biệt tại các khu bảo tồn của người bản địa, tiếp tục duy trì ở mức cao, phản ánh sự bất bình đẳng trong phân phối cơ hội kinh tế và tiếp cận dịch vụ công. Dân số cũng tạo ra một vòng luẩn quẩn, đó là tình trạng các doanh nghiệp không muốn đầu tư do thiếu thị trường lao động, còn người lao động lại không muốn đến vì thiếu việc làm và cơ hội phát triển. Tình trạng ấy rất nghiêm trọng tại các khu vực xa trung tâm, nơi việc làm càng trở nên hiếm hoi. Montana cũng phải đối mặt với bài toán già hóa dân số và tỷ lệ tham gia lao động suy giảm, khi số người nghỉ hưu tăng nhanh, còn dân số trẻ thì lại không đủ bù đắp. Do đó, tình trạng này không chỉ làm giảm nguồn cung lao động mà còn ảnh hưởng đến sức sống của thị trường tiêu dùng và sự phát triển chung. Bất cập về cơ sở hạ tầng. Với vị trí địa lý nằm cách xa các trung tâm đô thị lớn của nước Mỹ, Montana vốn đã gặp bất lợi trong việc kết nối với phần còn lại của quốc gia. Thêm vào đó,
Việc không có thành phố lớn nào nằm trong hay gần biên giới bang và mạng lưới giao thông hàng không quốc tế hầu như không đáng kể, điều này khiến việc di chuyển đến và đi khỏi tiểu bang trở nên bất tiện, nhất là đối với các doanh nghiệp, du khách quốc tế hay những người có nhu cầu đi lại thường xuyên. Thực tế, hạ tầng giao thông của Montana đã phản ánh rõ rệt những hạn chế mang tính hệ thống. Mặc dù có hệ thống đường cao tốc nối liền các thành phố chính như Billings, Helena hay Missoula, nhưng khoảng cách giữa các trung tâm dân cư lại khá xa và mạng lưới giao thông vẫn còn thưa thớt cũng như thiếu chiều sâu. Các tuyến đường sắt và hàng không nội địa chủ yếu chỉ đáp ứng nhu cầu cơ bản, thiếu sự linh hoạt, tiện nghi và tần suất hoạt động như ở các tiểu bang có mật độ dân cư cao hơn. Do đó, việc di chuyển giữa các khu vực trong tiểu bang thường mất nhiều thời gian và chi phí hơn, làm giảm sức hút đối với nhà đầu tư, người dân và cả ngành du lịch. Các rào cản tự nhiên cũng góp phần đáng kể vào những khó khăn trong phát triển hạ tầng. Dãy núi Rocky hiểm trở của phía Tây cùng hệ thống sông lớn như Missouri hay Yellowstone gây phức tạp trong thiết kế và thi công các tuyến đường, cầu và các công trình kết nối liên vùng. Bên cạnh đó, một phần đáng kể diện tích của tiểu bang lại thuộc về các công viên quốc gia và khu bảo tồn thiên nhiên, vốn bị giới hạn phát triển theo luật liên bang, làm thu hẹp không gian xây nhà ở, thương mại và cơ sở hạ tầng kỹ thuật. Tình hình càng nghiêm trọng hơn do hạ tầng hiện có ngày càng quá tải và xuống cấp. Theo báo cáo năm 2024 của Hội Kỹ sư xây dựng Mỹ, toàn bộ hệ thống cơ sở hạ tầng của Montana chỉ được chấm điểm trung bình là C-, giảm so với mức C vào năm 2018 và ngang với mức trung bình quốc gia. Trong đó, giao thông là lĩnh vực bị đánh giá yếu nhất với hạng mục cầu đã bị hạ điểm từ C xuống C-, mà nguyên nhân chính là ngân sách duy trì quá thấp khi chỉ có khoảng 60 triệu đô la Mỹ mỗi năm, nhưng nhu cầu thực tế lại lên đến 400 triệu đô la Mỹ. Hệ thống đường xá của Montana cũng đang rơi vào tình trạng xuống cấp nghiêm trọng khi tính đến năm 2023, có đến 33% đường đô thị và 20% đường nông thôn bị xếp loại kém. Đây là hệ quả từ sự thiếu đầu tư và khí hậu khắc nghiệt, với mùa đông dài và lạnh kèm theo chu kỳ đóng băng, tan băng lặp đi lặp lại đã làm hư hỏng mặt đường nhanh chóng, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông. Và vụ sập cầu đường sắt bắc qua sông Yellowstone năm 2022 chính là ví dụ điển hình cho mức độ tổn thương của hạ tầng Montana trước các hiện tượng thời tiết cực đoan đang ngày càng một gia tăng. Trong bối cảnh nhu cầu kết nối ngày càng cao, đặc biệt là tại các khu vực phát triển nhanh như phía Tây và phía Nam tiểu bang, thì việc hệ thống giao thông không được đầu tư, mở rộng và nâng cấp một cách đồng bộ đã trở thành điểm nghẽn nghiêm trọng, kìm hãm khả năng phát triển kinh tế, xã hội và khiến nhiều người e ngại nếu có ý định muốn chuyển đến đây sinh sống. Bất động sản đắt đỏ. Dù không phải là một tiểu bang phát triển mạnh, nhưng giá nhà ở Montana lại khá cao và trở thành một rào cản đáng kể đối với những người có thu nhập trung bình hoặc thấp khi muốn định cư lâu dài. Theo đó, tiểu bang này hiện đang lâm vào cuộc khủng hoảng nhà ở sâu sắc với hàng chục nghìn hộ gia đình, kể cả những người có thu nhập trung bình, gặp khó khăn trong việc ổn định cuộc sống. Từ sau đại dịch Covid-19, dân số tiểu bang có bước tăng đáng kể, nhưng chủ yếu là làn sóng dân cư có thu nhập cao từ các khu vực đắt đỏ như California hay Washington. Họ đổ về Montana để tìm kiếm không gian sống thoáng đãng, khiến nhu cầu nhà ở tăng đột biến, trong khi nguồn cung thì lại không bắt kịp, dẫn đến mất cân đối nghiêm trọng giữa cung và cầu. Kết quả là giá nhà tại các thành phố như Bozeman, Missoula hay Kalispell tăng phi mã. Có lúc Bozeman ghi nhận giá bán trung bình vượt 880.000 đô la Mỹ. Riêng trong 5 năm qua, giá nhà trung bình toàn bang tăng đến 70% và hiện đạt khoảng 470.000 đô la Mỹ. Vì vậy, Montana đã nằm trong số 29 tiểu bang mà người có thu nhập trung vị không còn đủ khả năng mua nhà ở mức giá trung bình. Chưa dừng lại ở đó, thực trạng này còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến cả người thuê nhà. Khoảng 47% người thuê ở đây đang rơi vào tình trạng gánh nặng chi phí, tức là phải chi hơn 25% thu nhập cho tiền thuê. Trong khi Montana hiện thiếu ít nhất 14.000 đơn vị nhà ở, gấp hơn 3 lần con số thiếu hụt của năm 2021. Và với tốc độ xây dựng hiện tại thì phải mất ít nhất 3 năm nữa để theo kịp nhu cầu, đó là chưa kể dân số vẫn đang tiếp tục tăng. Có 5 nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng trên. Thứ nhất là dân số nhập cư tăng gấp đôi số người rời đi trong giai đoạn 2020-2021. Thứ hai là chi phí xây dựng leo thang do thiếu hụt nguyên vật liệu và ước tính thiếu trên 10.000 lao động trong ngành xây dựng. Thứ ba là 27% người mua đến từ các tiểu bang khác, thường là thanh toán bằng tiền mặt, khiến người địa phương không thể cạnh tranh. Tiếp theo là quỹ đất khả dụng bị hạn chế, bởi có gần 1/3 diện tích là đất liên bang, đất nông nghiệp hoặc đất không thể phát triển, do quy hoạch và hạn chế mật độ. Và cuối cùng, chi phí sinh hoạt leo thang đã kéo theo mức sống tăng, điển hình như tại Bozeman,
mức sống hiện tại cao hơn 20% so với trung bình toàn quốc. Cuộc khủng hoảng còn được phức tạp hóa bởi những yếu tố cấu trúc khi gần 66% người vay thế chấp tại Montana hiện có mức lãi suất thấp hơn 4%, làm cho họ không muốn bán nhà để mua lại với chi phí thế chấp cao hơn, từ đó dẫn đến hiện tượng đóng băng thị trường và gián đoạn chu kỳ luân chuyển nhà ở. Bên cạnh đó, bất bình đẳng chủng tộc vẫn là một rào cản lớn, bởi người da đỏ và người da đen có thu nhập trung bình thấp hơn nhiều so với mức của người da trắng, khiến họ dễ bị tổn thương hơn trong một thị trường cạnh tranh khốc liệt. Việc thiếu quy định cấm phân biệt đối xử theo nguồn thu nhập càng làm tình hình thêm trầm trọng, khi 35% chủ nhà không chấp nhận người thuê sử dụng phiếu trợ cấp. Còn du lịch, một trong những ngành kinh tế chủ lực của Montana, cũng góp phần làm phức tạp thêm khủng hoảng nhà ở. Lượng du khách khổng lồ đổ về các điểm đến nổi tiếng như Yellowstone hay Glacier không chỉ gây áp lực lên hạ tầng mà còn góp phần đẩy giá nhà lên cao. Ngoài ra, các nền tảng về chỗ ở ngắn hạn cũng khiến hàng loạt bất động sản bị rút lui khỏi thị trường thuê dài hạn. Tồi tệ hơn, phần lớn thuế du lịch lại được dùng để quảng bá thu hút thêm du khách, thay vì đầu tư vào hạ tầng hoặc nhà ở. Chính vì vậy, những cộng đồng nhỏ như là West Yellowstone với chỉ khoảng 1.000 cư dân nhưng phải phục vụ đến 4 triệu lượt khách mỗi năm đang vật lộn với thiếu hụt nguồn lực nghiêm trọng. Tình trạng thiếu nhà ở, đặc biệt là nhà giá rẻ, đang ảnh hưởng trực tiếp đến người lao động, khả năng thu hút nhân tài và phát triển kinh tế bền vững. Đã có trường hợp, một trưởng khoa tại trường luật duy nhất của tiểu bang từ chối nhận việc vì lương 6 con số vẫn không thể đủ sống tại Montana. Do đó, nếu không có những giải pháp chính sách quyết liệt, đầu tư công quy mô lớn và điều chỉnh thị trường, thì tiểu bang này có nguy cơ trở thành nơi không thể định cư, ngay cả với chính người dân của mình. Điều kiện sống chưa thực sự tiện nghi. Từ cơ cấu kinh tế đơn điệu đến hệ thống hạ tầng còn hạn chế, Montana vẫn chưa tạo dựng được một nền tảng đời sống đủ tiện nghi và hấp dẫn. Là tiểu bang rộng lớn nhưng dân cư thưa thớt, nhiều khu vực tại Montana thiếu sóng điện thoại di động và Internet ổn định, khiến việc tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe từ xa trở nên khó khăn. Các gia đình thường phải di chuyển hàng chục km để đến được bệnh viện hoặc trung tâm y tế chuyên khoa gần nhất, trong khi các dịch vụ chăm sóc sức khỏe bổ sung như hỗ trợ tại trường học, dịch vụ cho trẻ có nhu cầu đặc biệt hay các chương trình cộng đồng cũng phân bố không đồng đều. Một vấn đề nghiêm trọng khác đó là thiếu hụt dịch vụ chăm sóc trẻ em. Năm 2023, năng lực chăm sóc được cấp phép chỉ đáp ứng 44% nhu cầu toàn tiểu bang và gần 60% các quận được xếp vào diện sa mạc chăm sóc trẻ em, nơi số lượng cơ sở không đủ đáp ứng nhu cầu. Điều này khiến cho khoảng 66.000 phụ huynh tại Montana không thể tham gia đầy đủ vào lực lượng lao động, góp phần làm trầm trọng thêm tình trạng thiếu lao động vốn đã kéo dài tại đây. Đồng thời, chi phí sinh hoạt tại Montana cũng không còn thấp như nhiều người tưởng. Dù tiểu bang không đánh thuế bán hàng, nhưng thuế tài sản lại tương đối cao. Không chỉ vậy, vào mùa cao điểm du lịch, các điểm đến nổi tiếng như là Glacier, Yellowstone hay hồ Flathead bị quá tải du khách, gây áp lực lên hạ tầng và chi phí địa phương. Về đời sống xã hội, Montana có thể là thiên đường cho những ai yêu thích sự tĩnh lặng và riêng tư, nhưng lại không mấy phù hợp với những người tìm kiếm không khí sôi động. Ngoài các tụ điểm dành cho cựu chiến binh, phần lớn các thị trấn nhỏ thiếu các địa điểm giải trí như quán bar hay hộp đêm. Khoảng cách địa lý giữa các nhà dân đôi khi lên đến hàng km, càng làm tăng thêm cảm giác cô lập, nhất là trong mùa đông kéo dài và khắc nghiệt. Cuối cùng, giáo dục đại học tại Montana còn hạn chế về quy mô và sự đa dạng ngành học. Ngoài hai trường lớn là Đại học Tiểu bang Montana và Đại học Montana, nơi đây không có nhiều cơ sở đào tạo chuyên sâu như ở Washington, Oregon hay California. Hệ quả là sinh viên và lao động tri thức có xu hướng rời khỏi tiểu bang để tìm kiếm cơ hội học tập và phát triển sự nghiệp ở nơi khác, qua đó làm giảm lực lượng lao động chất lượng cao và ảnh hưởng trực tiếp đến tăng trưởng dân số. The Last Best Place, không hoàn hảo nhưng đặc biệt. Từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 7 năm 2024, Montana đã tăng 53.017 người, với hầu hết những người chuyển đến đây là từ các tiểu bang khác và chỉ có một phần nhỏ là người nước ngoài. Con số ấy là minh chứng sống động cho sức hút đặc biệt của vùng đất này, bất chấp mùa đông khắc nghiệt, giá nhà leo thang hay hạ tầng còn nhiều điểm nghẽn. Đến nay, Montana vẫn được gọi bằng một cái tên đầy tự hào, đó là The Last Best Place, mang ý nghĩa là vùng đất tốt đẹp cuối cùng, như một lời nhắc nhở về vẻ đẹp hoang sơ và bình lặng mà nước Mỹ hiện đại đang dần đánh mất. Vì vậy, đối với những ai yêu thích không gian rộng mở và kết nối gần gũi với thiên nhiên, thì tiểu bang này chính là nơi mà họ thuộc về. Nơi đây có thể mang đến cảm giác thoáng đãng và riêng tư, điều vốn trở nên xa xỉ giữa cuộc sống đô thị đông đúc và chật chội. Từ thị trấn miền núi thanh bình như Whitefish
các cộng đồng nông nghiệp ở Wistful đến thành phố năng động Bozeman với ngành công nghệ và giáo dục đang phát triển, Montana mang đến sự đa dạng trong lựa chọn lối sống. Đặc biệt, xu hướng làm việc từ xa đã khiến tiểu bang này trở thành nơi lý tưởng cho nhiều người rời khỏi các siêu đô thị để tìm kiếm sự cân bằng giữa cuộc sống và công việc. Nơi đây còn là thiên đường của những người đam mê hoạt động ngoài trời như trượt tuyết, câu cá, leo núi, chèo thuyền, cắm trại hay đơn giản là chiêm ngưỡng hoàng hôn giữa thảo nguyên. Dù thời tiết có khắc nghiệt vào mùa đông, nhưng điều này lại góp phần mang đến một lối sống gắn bó hơn với thiên nhiên, điều mà người dân nơi đây tự hào. Thêm vào đó, sự thân thiện và cởi mở của người dân địa phương cộng với tinh thần cộng đồng bền chặt cũng là yếu tố giúp Montana giữ được nét văn hóa riêng biệt và tạo nên cảm giác thuộc về cho bất kỳ ai chọn ở lại. Nhìn về mặt tích cực, không phải lúc nào tiểu bang này cũng mang dáng vẻ buồn tẻ hay quá độ yên ắng như nhiều người vẫn nghĩ. Trái lại, giữa không gian rộng lớn ấy lại ẩn chứa vô số điều thú vị, đôi khi kỳ lạ theo cách rất riêng. Chẳng hạn là bảo tàng Rockies. Tọa lạc tại thành phố Bozeman, đây là một điểm đến nổi bật dành cho những ai đam mê lịch sử tự nhiên và thời kỳ tiền sử. Bảo tàng này nổi tiếng với các bộ sưu tập cổ sinh vật học quy mô lớn, trong đó có bộ sưu tập hóa thạch khủng long Bắc Mỹ lớn nhất. Một số mẫu vật tại đây mang tính biểu tượng toàn cầu, chẳng hạn như hộp sọ Tyrannosaurus Rex lớn nhất từng được khai quật, hay xương đùi của một con T-Rex vẫn còn được lưu giữ phần mô mềm, được coi là một phát hiện hiếm có trong ngành cổ sinh. Nơi đây cũng đóng vai trò là kho lưu trữ chính thức các mẫu vật cổ sinh vật học của tiểu bang Montana và là một điểm dừng chân quan trọng trên đường mòn khủng long Montana, hành trình khám phá thời tiền sử trải dài khắp tiểu bang. Tiếp đến là hồ lớn nhất phía tây nước Mỹ. Flathead là hồ nước ngọt tự nhiên lớn nhất theo diện tích bề mặt ở phía tây nước Mỹ, với diện tích khoảng 510 km². Đồng thời nó cũng là một trong những hồ sạch nhất thế giới trong các khu vực có người sinh sống. Trải dài gần 45 km và rộng đến 25 km, khu vực này được bao quanh bởi những ngọn núi hùng vĩ và các thị trấn nhỏ duyên dáng, tạo nên một khung cảnh vừa nguyên sơ vừa thơ mộng. Điểm nhấn đặc biệt của hồ là đảo White Horse, hòn đảo lớn nhất của Flathead với diện tích hơn 8,25 km², nơi du khách có thể đi bộ giữa thiên nhiên hoang dã, bắt gặp ngựa hoang, cừu núi, nai sừng tấm và đại bàng đầu trắng trong môi trường sống tự nhiên. Với làn nước trong vắt, không khí trong lành và cảnh quan ngoạn mục, hồ Flathead là điểm đến lý tưởng cho các hoạt động ngoài trời như chèo thuyền, câu cá, cắm trại, đi bộ đường dài và ngắm động vật hoang dã. Đáng chú ý, Montana đã từng là nơi tổ chức một trong những lễ hội ẩm thực kỳ lạ nhất nước Mỹ với tên gọi là lễ hội tinh hoàn. Diễn ra lần đầu vào năm 1982 tại một địa điểm gần thị trấn Clinton, lễ hội độc đáo này tôn vinh món ăn mang tên hàu núi Rocky, nhưng ở một khu vực như Montana thì làm gì có hàu, mà đây thực tế là tinh hoàn bò đực, được thái lát, tẩm bột và chiên giòn cho đến khi đạt độ vàng hoàn hảo. Được sáng lập bởi Rod Lincoln, người có biệt danh là nam tước của những quả bóng, sự kiện được tổ chức vừa như một hình thức quảng bá và tôn vinh nông nghiệp địa phương, vừa mang tính giải trí không kém phần hài hước. Trong suốt 35 năm tồn tại, lễ hội thu hút hàng nghìn du khách mỗi năm. Vào thời kỳ đỉnh cao, lễ hội kéo dài 4 ngày này đã lôi kéo gần 15.000 người tham dự, biến nơi đây thành điểm đến sôi động nổi tiếng toàn quốc. Không chỉ vì món ăn có 102 mà còn bởi bầu không khí náo nhiệt, pha trộn giữa ẩm thực, bia rượu và các hoạt động dành cho người lớn. Dù lễ hội chính thức bị dừng lại từ năm 2017 do lo ngại về an ninh, nhưng sau đó món hàu núi Rocky vẫn tiếp tục được phục vụ tại các sự kiện nhỏ lẻ ở Montana, trong đó có những phiên bản thu gọn như Testicle Fest địa phương giúp gìn giữ tinh thần của lễ hội trong văn hóa ẩm thực của vùng này. Có thể thấy, sự thưa thớt dân cư ở Montana không phải là vì người ta không yêu mến nó, mà bởi vì thiên nhiên nơi đây quá khắt khe với con người. Những mùa đông kéo dài và lạnh buốt, địa hình hiểm trở, khó phát triển hạ tầng, khí hậu khô hạn khiến nông nghiệp lao đao, cùng với sự cạn kiệt về tài nguyên, tất cả đã khiến phần lớn diện tích của tiểu bang gần như bị bỏ quên. Nhưng Montana không phải là một vùng đất chết, mà nó chỉ đang sống theo cách của riêng mình. Và có lẽ chính sự khắc nghiệt ấy lại là thứ đã gìn giữ cho tiểu bang này vẻ đẹp nguyên bản nhất còn sót lại ở nước Mỹ hiện đại. Trên đây là những nguyên nhân khiến tiểu bang Montana bị bỏ hoang. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.